Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Em mới lại người yêu đầu tiên chứ trước đã vậy em cũng không quen anh nào. Em mới lớn mà anh hốt luôn rồi. có cho cơ hội để hôn người khác đâu. Mời quý vị chúng ta dành tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Chào hai em. Chào chị Hồng Vân, chào anh Quốc Thuận và chào quý vị khán giả đang xem chương trình. Em tên là Trần Cao Minh Trí, năm nay em 28 tuổi. Hiện tại công việc của em đang là giáo viên dạy thể dục nhịp điệu mầm non. Em tên là Phan Thị Thanh Thủy, năm nay em 20 tuổi. Nghề nghiệp hiện tại của em là giáo viên dạy aerobic mầm non. Ủa tụi em cưới nhau hồi nào? Dạ em cưới được 2 năm rồi ạ. Vừa đủ tuổi là đăng ký kết hôn luôn. Tụi em có em bé chưa? Dạ rồi, em bé được 7 tháng ạ. Rồi hai em quen nhau sao kể nghe. Trước đó là em làm nhân viên sale bên công ty điện máy. Thì một ngày đó em đang đi làm, rồi tới buổi trưa em kiếm quán để nghỉ trưa. Thì em thấy cái quán đó vừa có cơm vừa có nước mía dỏng thì em ghé vào nghỉ trưa. Thì quán đó là quán của bà ngoại của vợ em bán, thì vợ em bán phụ. Thì vô em kêu dĩa cơm để ăn, mà tự nhiên cô bé bưng dĩa cơm ra dễ thương quá. Chết cười luôn. Rồi em bị sét đánh lúc nào không hay luôn. Rồi sau đó em cứ ngồi nhìn cô đó đi đâu cũng nhìn, đi theo nhìn, làm cái gì cũng nhìn. Hôm đó khách đông nhiều lắm, cũng có nhiều anh nhìn. Mà không có anh nào mà nhìn mình mà lộ liễu mà nhìn phát mà sợ. bỏ cơm luôn. Đúng rồi. Dạ. Bây giờ thì đi, em qua đây em ngồi đi. Em qua ngồi em tái hiện lại cái hình ảnh. Đâu nhìn thử coi, nhìn lườm lườm á. Lúc đó là cái dĩa cơm trước mặt rồi. Đó, rồi em làm cái gì? Nhìn. Đừng có anh phản ứng sao? Nhìn nhìn vậy má. Cái em hỏi em tên gì vậy? Hỏi làm gì? Rồi móc mắt vào, cái uống hết ly nước mía, cái không biết làm sao để kêu bé đó lại, cái em kêu ly nữa. Kêu ly nữa mà em làm 3-4 ly vậy luôn á. Bé bán cho bà ngoại á, em thấy tiếp cận bé này không được rồi. Cái em đổi chiến thuật qua tiếp cận bà ngoại. Qua bữa sau em ghé tiếp, rồi cả tuần em ghé tiếp. bà ngoại có nói cái gì về anh này cho em không? Lúc đó thì ngoại nói thằng này cũng được. Nói chung là công ăn việc làm còn cũng ổn. Không có cái chiêu gì mà để bà ngoại cái gì cái ta hay ta. Mấy lần sau em ghé mua trái cây qua mời bà ngoại ăn. Xong rồi em cũng ghé tới lui rồi cả tháng. Ngày lễ tình nhân 14 tháng 2 cái em mua một gấu bông to thiệt to, em tới em làm quà tặng cho bạn gái. Mới tỏ tình là bạn gái anh nha. Rồi xong vợ em mới chịu. Rồi bà ngoại đồng ý. Lấy đi ra lúc đó không chịu đâu. Mà tại vì á bữa đó mưa tầm tã, mưa lớn lắm. Ổng chạy qua, gói bông ướt nhẹp rồi. Chỉ có mấy bọc trái cây thôi đó, có con gấu bông ướt nữa đâu mà người kiếm được cái trái tim của người đẹp như thế này. Dễ gì chưa đâu. Ủa phải không? Ngoài ra còn có cái gì nữa không á? Suy nghĩ là em phải gọi là nịnh bà ngoại. Dạ. Đúng chưa? Nhiều hơn Dạ. nữa đúng không? Thí dụ có cái hành động gì hay là có một cái việc làm? Dạ có việc làm cho anh. Đây nhân viên không công, vô làm suốt từ bưng ly cho tới rửa ly, rồi quét nhà, lau nhà, rồi phụ, nói chung là coi như là vô làm ô xin luôn. Gần 1 năm sau mới tới đám cưới. Nội bất xuất ngoại bất nhập, không cho đi đâu hết. Không đi đâu hết. Dạ. Có người là muốn làm gì, muốn nói gì Ở quán có là mật vụ là bà ngoại. Dạ đúng. Thân rồi cái lâu lâu xuống bếp phụ làm đồ ăn á, cái lén lén ôm cái vô trong bếp á, rồi lâu lâu cái lén hung cái, mà cái ngó đầu ra dòm coi bà ngoại phát hiện không. Không có, hung cái tiếp theo. Hung sao đâu tái hiện lại thôi. Được không vậy? Dạ. Được hết. Được Đó, vợ mình mà đó dòm tới dòm. Không có bà ngoại ở đây tôi hung cái. Mà có đặc biệt một cái chuyện này em nhớ tới bây giờ á, là nhà mẹ vợ em có nuôi con chó đó hung dữ, ai đi ngang nó cũng sủa hết trơn á. Cái lần đầu tiên em vô nhà vợ em á, chó nhìn em nó không sủa. Thấy chưa? Ổng lén ổng hung nhiều tới cái mức mà cái mùi của bà này thẩm qua người ổng luôn. Rồi ông đi đánh lừa được cái bà chó luôn. Trời đất ơi. Có một lần á là lúc đó là được đi chung á, là là mẹ em với lại bà ngoại này kia đi đám cưới. Lúc đó thì cũng dành cho hai đứa mày một vé, rồi cho đi chung luôn. Xong rồi bữa đó là mẹ mắc chuyện công việc gì đó, mẹ về sớm. Em với chồng em á thì lúc đó cũng nói với mẹ là thôi để ăn xíu rồi, nhưng mà lúc đó là cũng xin về luôn. Chạy về tới nhà nhưng mà không về vô nhà, mà chạy ra gần cái sân banh gần nhà đó. Lúc đó cái đậu xe ngay sân banh, ở trong ta đã banh kệ người ta, ở ngoài em ôm vợ em cho đã. Tại vì đâu có thời gian lần đầu tiên được ôm ở ngoài đường, chứ thường tôi ôm trong bếp không à. Ôm xong cái hung môi đứng ngoài đường, ai nhìn kệ, tranh thủ được phút nào hay phút đó. Xong rồi đó là lắm đúng không? Dạ đó là lần đầu tiên ôm và hôn ngoài đường, còn lại là trong bếp không. Rồi tức là tụi em quen nhau bao lâu thì mới cưới? Dạ là khoảng 1 năm. Rồi đám cưới rồi vui không?
Vui lắm anh. Đêm đám cưới đó vui không? Dạ cũng vui. Bất ngờ, nói chung là nói thiệt thì em cũng nói chung trước giờ em đi làm nhưng em cũng không quen ai hết trơn á. Em cũng là người yêu đầu tiên chứ trước đó giờ em cũng không quen anh nào hết. Em mới lớn mà anh hốt luôn rồi. Có cho cơ hội để hôn người khác đâu. Sau đó rồi bà khóc dữ không? Vợ em không khóc mà vợ em hồi hộp bất ngờ giống như là không biết thôi. Anh làm gì em dạ? Vậy thôi. Rồi em trả lời sao? Không biết. Không biết. Thì xong rồi vậy qua Dạ, đêm xong rồi xong tới Rồi sáng. suốt đêm bé nó có hỏi nhiều câu hỏi khó. Dạ khi mà biết rồi thì không hỏi nữa. Chứ có người là xỉu đó. Vừa thấy cái hết hồn xỉu. Rồi sau khi cưới về bây giờ là đã 2 năm chung sống với nhau. Vậy thì bây giờ hai em hãy kể cho anh nghe đi tật xấu của nhau đi. Vợ em xinh đẹp vậy có tật xấu gì không? Dạ thì cái lớn nhất là tánh còn nít. Nhưng mà trong đó là cái đáng yêu, nói chung là đối với độ tuổi của vợ em bây giờ á, mà biết suy nghĩ, biết làm việc, phụ với chồng, lo cho con và lo cho gia đình, như vậy đối với em là quá tốt rồi. Chỉ có cái là hay nóng tánh, mỗi lần giận là cái nạt em. Rồi còn em? Ổng nói nhiều lắm. Đi gì gặp đường cũng nói hết trơn á. Người ta vượt đèn đỏ cũng nói, người ta ăn mặc sao đó như là hơi lạ lạ xíu cũng nói. Rồi cái đứa nào mà chị nào nhuộm tóc mà xanh quá vàng quá cũng nói. Cái gì cũng nói hết trơn á. Nói chung ảnh hay nói nhiều lắm. Để ý nữa kỹ tính. Chỉ có cái là kỹ tính quá, nhiều khi em cũng khó tánh cho nên Có em khi thấy nào mà em giận quá rồi không cho vô nhà rồi đuổi đi luôn? có. Là lần đó em đi về quê đám cưới gia đình. Đó là em xin đi á, nói thẳng là xin vợ đi 2 ngày tại vì ở xa. Đó, nhưng mà về đó vui quá, cái em ở thêm ngày nữa là 3 ngày. Về là mặt vợ em đóng. Gom nó, vợ em lấy cái bịch đen lớn như vậy nè, gom hết quần áo mền mùng gối của em á, bỏ vô cái bao đen bịch đen á. Cái nói anh xách đi, những cái gì mà của anh em bỏ ở đây hết rồi nè, anh lôi đi hết đi. Đúng rồi, lúc đó em nóng lắm. Tại vì á, lúc đó cũng mới cưới đâu nửa năm mà. Dạ lúc đó em cũng Bỏ năn đi nỉ, lâu quá. năn nỉ mà vợ em không chịu nên em phải xuống nước. Cái em mới xuống nước cũng không được nữa nên bây giờ em mới gằn lại. Bây giờ em kêu anh đi đúng không? Đúng. Đó, dựng đồ trong đây là của anh hết đúng không? Đúng. Đó, bây giờ á anh đi là anh đem hết đồ của anh đi đúng không? Đó, cái vợ mới nói đúng, anh đi đi. Cái em lấy cái bao đem trút hết đồ ra, em lấy cái bao em trùm vô người vợ em kéo đi, em dắt em lôi em ẩm đi. Trời ơi. Cái lúc cái lúc đó em mới bực mình, em nóng em đâu biết gì đâu, tự nhiên mình đang ngồi đó, mình ấm mức lắm kìa. Cái ổng làm vậy mình tưởng đâu ổng tính đánh mình không, ai ngờ đâu á. Cái Anh im, cái không khí nó im điềm xuống hẳn cái vợ em luôn. mới hỏi anh làm gì vậy, anh làm gì vậy, buông em ra coi. Cái em mới nói thì anh kêu em kêu anh á là cái gì thuộc về anh á, anh lấy đi hết. Thì em là vợ của anh nên anh phải mang em đi. Trời. Sau đó hai chồng ôm nhau làm quà luôn rồi xong ở tiếp không đi nữa. Ở tiếp. Dạ. Hay quá, dễ thương quá à. Mai mốt vợ tôi mà đuổi tôi chắc tôi làm cái trò này nữa. Rồi bây giờ nè, em Dạ. mong muốn ông xã em thay đổi điều gì? Em khó nhiều thứ lắm nhưng mà em thấy anh cũng ổn, nhưng mà có cái á là bớt nói nhiều lại. Nhiều khi nói qua em bực lắm. Tại danh vợ em hay là cầu toàn, giống như là em là phải hoàn hảo nhất. Rồi giờ tới em, Dạ. mong muốn bà xã thay đổi điều gì? Em muốn á, bà vợ em thay đổi á, là bớt nóng, là khi mà hai chồng cự nhau á thì chồng nhịn tiếng, vợ nhịn tiếng, nhưng là để không có chuyện gì xích mích lớn xảy ra. Tại vì khi mình nóng á thì mình sẽ không kiềm chế được lời nói. Thì mình nói những câu làm buồn lòng nhau, khi mà hòa rồi á thì những cái buồn đó nó có thể là còn giữ trong lòng. Còn một cái của vợ em nữa, cứ nghĩ là chồng mình lúc nào cũng là số 1, lúc nào cũng là siêu nhân hay gì, cái gì cũng phải muốn hoàn hảo hết. Chứ em suy nghĩ trong đầu em là em hoàn hảo rồi, em tốt lắm rồi, cố gắng để tốt rồi. Vậy mà chồng em á, mà nếu như không đạt được cái gì đó thì em sẽ cảm thấy khó chịu lắm. Trường hợp của tụi em ở đây á thì là vợ của em mặc dù ít tuổi nhưng mà vợ của em có một cái chính kiến tương đối là đó là và một cái lập trường tương đối kiên định về những cái điều mà cổ suy nghĩ. Trong cái việc mà em đòi hỏi ở chồng em như vậy đúng chứ không có sai, nhưng mà phải đúng cách. Hiểu ý chị không? Đừng để bạn chồng bị mất định hướng, xong bạn chồng làm mất hết những cái gì bạn chồng đã tạo ra. Tại vì sau này cái người chồng sẽ là cái người mà phải là trụ cột cho mình. Mà nếu như bây giờ một lúc nào đó
mình làm ảnh hết gai góc, ảnh như là cái viên bi rồi là mình khó. Tại vì nó viên bi mà em để xuống đất để nó lăn hoài, không biết chừng nào nó mới dừng. Chỉ khi nào nó có một cái gì chặn lại nó mới dừng thôi. Đúng, nhưng mà phải đúng cách. Đó là cái mà chị khuyên bé. Đó, còn em cũng vậy, thương vợ nhưng mà phải biết cách thương, đừng thương mù quáng. Sau này em giống như thương con vậy đó, hiểu không? Hai em quá trẻ đúng không chị? Quá đẹp đôi. luôn, tình yêu quá đẹp. Vợ em á là cái tánh của vợ em á là sau này vợ em thành đạt á, chứ không có đơn giản đâu. Một ngày nào đó sẽ chứng kiến người phụ nữ này sau này sẽ thành đạt và đây sẽ là một người đàn ông Mr. Perfect nha. Rồi, xin chào. Vợ em khui ra là có đi xem phim với một người con trai. Em nóng đến mức là em đấm bể cái bàn. Sau vụ đấy là em biết chồng em rất là nóng tính, em sợ nên lần sau em không dám. Mời quý vị chúng ta cùng dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng thứ hai. Xin mời hai em giới thiệu về mình. Dạ, em xin chào chị Hồng Vân và anh Quốc Thuận. Em xin chào quý vị khán giả. Em tên là Nguyễn Tiến Bàn. Năm nay em 32 tuổi. Em đến từ Đắk Lắk. Hiện tại là em đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Rồi, chào vợ bạn. Em giới thiệu về mình. Em chào anh chị em chào quý vị khán giả. Em tên là Mai Thị Hoài. Năm nay em 22 tuổi. Công việc hiện tại của em là kinh doanh online thuốc đông y trị mụn hoa trà. Em đến từ Biên Hòa, Đồng Nai ạ. Thế thì hai em quen nhau trong trường hợp nào? Dạ, tụi em quen nhau qua Zalo. Vô tình thì em thấy nick của vợ em thì em kết bạn làm quen. Nhưng mà làm quen rồi để đó thôi. Chứ thường thì nhắn tin thì vợ em ít khi trả lời lắm. Lúc đấy là em mới chia tay bạn trai cũ xong rồi em lên mạng em thả thính á, em đăng hình miết mà lúc đấy em tìm xung quanh đấy, bạn trai kết bạn rất là nhiều. Thì em đa số là em không có nhìn avatar gì đâu, em chấp nhận hết vậy á. Chồng em lúc đấy là nhắn tin với em miết luôn, ngày nào cũng nhắn hết. Mà em cũng cứ hẹn em đi uống nước á, em không có đi. Khoảng được 1-2 tuần gì đó em thấy anh này nhắn nhiều quá, xong rồi lúc ấy em đi làm khánh tiết ở nhà hàng, em mới bảo là 7 giờ mấy em ra thì uống nước ở gần đấy đi. Em đứng phía bên này đường còn vợ phía bên kia, nhưng mà nó trong cái hẻm gần nhà hàng á, thì em cũng nhìn ngu ngơ, em biết là có phải cái cô đó không, mà nhìn dáng cao cao, da thì ngăm ngăm, nói chung là cũng xinh, hình như là do là trang điểm đi làm khánh tiết mới ra nữa. Ngay từ ban đầu là em đã kết cô này rồi đúng không? Dạ. Thế còn em thì sao? Dạ lúc đấy em thấy chồng em là cũng đẹp trai nhưng mà nhỏ con à, em nghĩ trong đầu là không biết anh này có cao hơn mình không. Nhưng mà thật ra ngoài đời là có cao hơn không? Thấp hơn 3 phân. Thấp hơn 3 phân đúng không? Hôm đấy là anh ấy nói chuyện với em nhiều lắm, nói đến khoảng 10 giờ tối luôn á, mà không thấy rủ đi ăn gì hết. Thường là em đi làm về là các bạn trong phòng em nấu ăn thì đợi em về ăn á, mà hôm nay em uống nước với anh này cứ ngồi nói chuyện thôi. Anh ấy nói chuyện em mới biết tên của anh ấy, chứ em cũng không biết tên luôn. Vậy hả? Ủa, chat chít qua nhau mà không biết tên luôn. Nhưng mà đến bao lâu thì em mới thực sự là biết tuổi của anh này là chênh lệch với mình quá lớn? Dạ lúc mà sau buổi uống nước đấy về thì nói chuyện á, thì em mới hỏi tuổi. Thì anh mới nói là anh hơn em 10-11 tuổi rồi á. Tại vì trong giấy ấy là hơn 10 tuổi nhưng mà thật sự là hơn 11 tuổi lận. Trời ơi. Nhưng mà cái chuyện mà chênh lệch tuổi tác nó có ảnh hưởng gì về cái mối quan hệ giữa hai người không? Dạ cũng có một phần. Mình thì ba mấy rồi mà mình có vẻ là suy nghĩ của mình nó khác với vợ xíu. Vợ em thì kiểu thời mà em quen vợ em là vợ em còn đang đi học lần mà sinh viên mà, nên là đôi lúc thí dụ như là nghe nhạc đi, vợ em thì thích nghe nhạc trẻ hơn, còn em thì hồi trẻ mình cũng thích nghe nhạc trẻ, nhưng mà bây giờ mình chững rồi mình thích nhạc bolero hơn. Rồi bao lâu thì tụi em mới quen nhau? Sau buổi hôm đấy về ấy là bọn em cứ nhắn tin vậy á, xong rồi là quen luôn chứ không có tỏ tình gì hết. Xong khoảng được 2-3 tháng thì em dẫn anh này về nhà. Mà nhà em là nấu rượu, bố em thì uống rượu cực giỏi luôn, mà anh này thì không biết uống rượu. Rồi ít nói chuyện với bố em lắm, tại vì bố em bảo rượu vào lời ra mà. Em mỗi lần mà về nhà vợ là em biết điểm yếu của em là em không uống được, mà nhà vợ là em là lò rượu mà về là nhiều khi là bị khớp. Nói chung là ngồi nói chuyện với người lớn mà có ba mẹ của vợ là em ngồi em không nói được gì nhiều hết á. Nói chung là hỏi vu vơ thôi. Trong cái thời gian hai bạn yêu nhau á, có những cái sự cố gì xảy ra không? Có một lần là em nghĩ là biến cố lớn nhất là làm em nóng lên. Trước thời gian mà đi đến hôn nhân là em có đi du lịch với công ty 3 ngày. Thì vợ em ở nhà thì nói chung là thời đó vợ em bán hàng online mà,
nhiều bạn trai nhắn tin rồi làm quen rồi kết bạn nói chuyện này nọ lắm. Thì có một lần là như em nói em đi du lịch thì vợ em ở nhà có đi xem phim. Mặc dù chụp hình lên thì chụp một mình thôi nhưng mà em linh tính tốt. Cho nên là về em có nói chuyện em búa vài câu thôi là vợ em khui ra là có đi xem phim với một người con trai. Khai liền đúng không? Lúc đó em nóng lắm. Lúc đó là em đang ngồi quán trà sữa với vợ mà em nóng đến mức là em đấm bể cái bàn. Sau đó em bỏ đi. Lúc đấm bể cái bàn đó em sợ không? Dạ em sợ à, nhưng mà anh này thì anh chỉ đập đồ thôi chứ không bao giờ dám nạt em. Thì anh ấy giận xong anh bỏ đi luôn. Mà em thì sợ lúc ấy đang nóng giận anh ấy chạy xe nhanh hay gì á, nên em cũng xin lỗi nhắn tin rồi gọi điện quá trời. Rồi anh ấy cũng tha lỗi rồi về. Hỏi bạn này coi cái bạn trai đó là bạn nào? Bạn từ thời thơ ấu hay là bạn cùng lớp hay là bạn cùng bán hàng online hay là bạn chung hẻm? Bạn bán hàng online thôi chị. Bán hàng thấy chưa? online. Sau vụ đấy là em biết chồng em rất là nóng tính mà em sợ nên lần sau em không dám. Nói chung là hết đi coi phim An nha. phận. Với ai ngoài trừ với anh ấy. đúng Vâng không? ạ. Rồi bao lâu thì tụi em mới cưới nhau? Dạ đầu năm dương lịch vừa rồi là tụi em cưới nhau. Em hồi đó bán hàng online chắc là đắt lắm đúng không? Vâng ạ, lúc đấy là em bán đông mà khách em nhiều mà toàn là bạn nam là nhiều. Thế thì bây giờ sau khi có chồng rồi bán hàng online có đắt không em? Ế hẳn anh ơi. Ấy, anh ơi. Tại chồng em hay ghen lắm, cứ hay kiểm tra điện thoại á, mà cứ kêu là mình bán hàng á thì người ta hỏi về hàng hóa thì mình nói chuyện. Còn bình thường cứ hỏi tuổi tác, nghề nghiệp là không trả lời. Có khi nào lấy máy điện thoại gây lộn với các hàng nam không? Bạn. Dạ không, em nghĩ là em cũng lớn rồi cho nên là em thấy là thí dụ như cuộc gọi hay là tin nhắn nó đi quá lố thì em mới nói thôi. Còn bình thường thì em cũng không có khe mấy cái đó lắm. Rồi bây giờ cưới nhau về có tật xấu gì mình lòi ra không? Dạ có. Bên nào nói trước đây? Dạ nhiều lắm ạ. Thôi em nói trước Anh đi. ấy là rất là tỉ mỉ ạ. Là mỗi lần mà dẫn em đi mua đồ ấy là anh bắt em thay tới thay lui, xong chụp hình lại đẹp rồi mới mua. Tại vì anh kêu em là cái gu của em thời trang ấy là nó lúa lúa nên Em hay chọc vợ em về á, mặc đồ gì đâu mà nhìn hay lúa vậy. Xong rồi em dẫn đi mua đồ là nói chung là nhìn ưng mắt á thì mới mua. Rồi còn gì nữa? Dạ chồng em hay thả bom lắm anh. Bình thường là đi làm á không bao giờ thả đâu, mà cứ về với em là thả cả đêm vậy á. Sao nhỏ xíu con mà sao thả dữ vậy? Nhưng mà Theo em tìm hiểu thì nó tốt cho sức khỏe. nhưng mà cái của em làm như em có tính toán hay sao điều khiển được bản thân á. Đi làm không sao mà cứ tối về mới thả nó. Thả bà vợ mình thôi. Hay thiệt chứ. Còn gì nữa? Dạ anh ấy rất là chậm. Thường thường là cứ cuối tuần ấy mà hai vợ chồng mà muốn soạn đồ về nhà em chơi á. Tại ở Biên Hòa từ đây về có 1 tiếng rưỡi à. Mà chồng em mà soạn đồ á, từ sáng đến trưa chưa xong. Lần nào về nhà chắc phải tới chiều mới về. Để tỉ mỉ mà đúng không? Gấp cái Cẩn gấp thận cái. lắm phải không? Vâng ạ. Rồi giờ tới em đó. Dạ vợ em thì có mấy cái tật xấu mà em nghĩ nó khó thay đổi lắm. Cái thứ nhất là vợ em là cứ tối đến là hay kêu ngứa mũi, ngoáy mũi bôi vào người em. Em kêu là em có thể bôi vào cái chỗ nào đó mà không phải người anh được không thì không. Nói chung là em nói nhiều mà vợ em mới sửa được. Mà nhiều lúc em cũng bực nhưng mà nhiều lúc thấy cũng nói chung là cũng có cái gì đó nó đáng yêu thôi em kệ thôi. Cái thứ hai là vợ em hay cãi lắm, cái gì vợ em cũng đúng hết. Cho dù là cái chuyện đó là to nhỏ là vợ em đúng vợ em sai, nói chung là Sao mà kết nhỏ luận tuổi cuối rồi người cùng ta mà kỳ cục vậy? vợ em đúng hết. Em có con chưa? Dạ có rồi chị. Từ đầu là có lúc mà trước Tết ấy là em có thử que nhưng mà em thử sai nên có vặt à. Cái lần đầu là bà không biết thử đúng không? Dạ lúc đó em hay chọc vợ em là Không biết luôn. bờm quá không biết thử. Đó, Thử thì- lần đầu á là thí dụ như là mua cái đó về là người ta hướng dẫn là để đến cái vạch nào đó thì vợ em nhúng một cái nó lố đi chẳng hạn, là coi như kết quả nó về zero. Sai. Thế là mình nghĩ là chưa có. Nói chung là không biết luôn. Dạ mà đi xe thì say thì lên xe thì em phải mua thuốc chống nôn vô uống, là cứ uống vô bình thường. Đến khi ra ngoài Nha Trang á, là nhà anh chị em á, cái mua que về thử lần nữa. Xong rồi em mới kêu là đưa đây anh đọc coi thử coi người ta nói làm sao. Xong rồi em chỉ đúng vậy, lên thử là nó 2 vạch thì Ủa bây giờ là em đang mấy tháng? Dạ 4 tháng mấy ạ. 4 tháng mấy rồi đúng không? Vâng 4 tháng 10 ngày. Còn tật xấu gì ở Còn quê không? còn trước đó em có làm công việc thì nó hơi áp lực. Em hay về trễ khoảng 7 giờ, có khi 7 giờ em mới về tới nhà. Mà em về thì thường nếu mà hôm đó công việc nhiều là em căng thẳng lắm.
về nhà em cảm thấy nó không được thoải mái, mà về nhà mà vợ em mà vui á thì không sao. Về nhà vợ em ở nhà thì bán hàng online rồi check các tin nhắn khách hàng, rồi thời gian rảnh thì vợ em coi phim hoặc là làm vặt cái gì đó chẳng hạn. Nhưng mà bữa đó em nhớ về là vợ em coi phim mà bảo là mệt. Bữa đó vợ em bưng mâm cơm ra, vợ em nói là ở nhà coi phim cũng mệt chứ, rồi thế này thế kia, cái em bực quá, em mới đập xuống cái mâm một cái. Lúc đó là vợ ăn nửa chén cơm mà xong rồi bỏ vô nhà tắm khóc. Còn em thì cũng ăn nửa chén cơm này em đi ra ngoài cửa. Nhưng mà Đó, cái đó là chênh tuổi đó. Có phim mệt thiệt, chị nói thiệt. Khóc thì cũng khóc quá, khóc cũng mệt. Mà cười thì cười quá cũng mệt luôn. Chuyện nít nó coi phim nó vậy đó. Chứ mình người lớn mình coi mình tự mình suy xét đó là phim. Rồi bây giờ em mong muốn vợ em thay đổi điều gì? Em mong muốn là vợ em bớt cãi lại. Tại vì vợ em nói với em một lần, có chia sẻ với em lần là mặc dù là cái chuyện anh nói ra là em biết là em sai hoặc là em biết em đúng á, nhưng mà em vẫn cứ cãi. Tại vì trong suy nghĩ của vợ em này, vợ em phải luôn luôn đúng. Nhưng mà em hy vọng là cái đó vợ em có thể sửa được. Thế còn em muốn bạn thay đổi điều gì? Dạ em muốn chồng em là nhanh nhẹn lên một xíu. Mỗi lần về quê ấy, thì mình soạn đồ nhanh hơn một xíu là được rồi. Chỉ thôi hả? Vậy thôi ạ. Quá đơn giản vậy. Có mong chồng đừng có nóng tính quá không? Dạ dạo này bớt rồi chị. Tại em đang có bầu á, đâu có dám chị thấy nè, em á Bàn, thực ra nếu em không nói tuổi của em chả ai biết tuổi của em là vậy đâu. Cái đó chị nói nghiêm túc luôn. Em nhìn so với vợ em á, không có gì là lớn tuổi hơn hết trơn á. Thành ra là chị nghĩ nếu như em có thể giật cái suy nghĩ của em cho nó trẻ trung hơn á, thì cuộc sống của em sẽ thú vị hơn, nó sẽ cái thời gian để em tận hưởng cái tuổi trẻ nó sẽ dài hơn. Tại vì sao? May mắn là em lấy một cái cô vợ nhỏ tuổi hơn mình, về mặt hình dáng, về mặt ngoại hình lại không có chênh lệch nhau nhiều á. Đó là một cái điều rất là may mắn cho em. Thường người ta nói vậy nè, mình cằn cỗi khi mà mình lấy một cái người nhỏ hơn mình á, thì cái sự trẻ trung của họ làm ảnh hưởng tốt, tức là nó làm cái tốt cho mình. Đồng thời á, cái người trẻ đó họ sẽ lấy bớt đi cái tuổi tác, cái sự già nua của mình. Thì tụi em làm được cái điều đó. Rồi thôi, chúc cho hai mẹ con mẹ tròn con vuông và cuộc sống các em luôn luôn trọn vẹn và hạnh phúc nha. Chào. Và bây giờ sẽ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có những phần quà đặc biệt như sau. Trước tiên đó chính là một máy ảnh Canon EOS M10 nữ hoàng chụp ảnh selfie trị giá 10.500.000 đồng. Và món quà thứ hai đó chính là một chiếc TV Smart trị giá 4.690.000 đồng, 32 inch, thương hiệu Akino, tinh hoa công nghệ, thăng hoa cảm xúc. Món quà thứ ba, một bộ sản phẩm gối cao su Đông Phú được sản xuất từ 100% nguyên liệu cao su thiên nhiên do công ty cổ phần cao su kỹ thuật Đồng Phú, thành viên tập đoàn công nghiệp cao su Việt Nam sản xuất. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nè, và kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu Hồng Vân. Bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn đâu lưng lại nghe kỹ câu hỏi nha. Vợ của bạn thích ca sĩ nào nhất? Rồi, quay ra. Vợ của em thích ca sĩ nào nhất? Miu Lê. Wow. Rồi bây giờ, vợ của bạn thích ca sĩ nào nhất? Quay ra. Đông Nhi. Như vậy là với đáp án chính xác thì hai ông chồng quá tuyệt vời. Mời hai ông chồng bước lên. Quánh tù xì đi. Một, quánh tù xì. Rồi xong. Rồi thua. Ok. Thua ngay và liền. Dạ em có hứa với vợ em á là sanh em bé xong em có món quà tặng cho vợ, nhưng mà lu bu công việc em bé nhỏ với lại lo cho em bé nhiều quá không có thời gian, nên muốn nhờ chương trình em muốn tặng món quà tặng cho vợ của em. Em quỳ xuống được không? Được. Trời ơi, quá tuyệt vời. Wow, hộp. Trời Chói quá. Wow. Khoan, cho xí. Tiền đâu mua? Thôi, Diễn này sao? Tiền người ta để dành mà. Và bây giờ
sẽ là giây phút hồi hộp. Màu gì? Nhường cho vợ chọn. Xanh dương đi. Màu xanh dương. Xanh kế em chọn Hồi màu hộp quá. Hai em chọn đi, màu gì? Trời ơi, quyết định mở tôi là cái hồn màu hương đi thôi. Đó. Rồi, mời hai bạn bước lên. Tôi và chị Vân sẽ mở trước. Mời quý vị khán giả đếm nào. Trời ơi, chúc Mời mừng, quý chúc vị khán mừng. giả đếm nào. Mở lên. Woo! Chúc mừng cặp vợ chồng của Minh Trí và Thanh Thủy đã nhận được một phần quà, đó chính là một chiếc TV 32 inch Aquino trị giá 4.690.000 đồng. Thay mặt chương trình gửi tặng. Và chúc mừng cặp vợ chồng của bạn đã nhận được phần quà, đó chính là một cái máy ảnh Canon trị giá 10.500.000 đồng. Kính thưa quý vị, đến đây thời lượng phát sóng dành cho chương trình Vợ chồng son của tuần này đến đây đã hết. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào mỗi tối Chủ nhật lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son.